là một công việc. Là một công việc, người ta không trả phí, không trả tiền, nhưng mà mình làm hàng ngày, phải không mọi người? Hàng ngày không có ngày lễ, ngày nào mình cũng làm người mẹ. Thích làm cái gì thì làm đó, thích đi spa, sau đó đi chơi với gia đình, không cẩn trọng nha. Làm cả hai được. Sau mấy tuần mình cảm thấy, ôi, con đang lớn lên. Con không phải nhỏ như vậy nữa. Mà bây giờ con của mình cả 1 tuổi rồi. Và bởi vì con của mình sẽ nhỏ như vậy một lần thôi. Sau 1, 2, 3 năm, fini, c'est fini. Bạn có từng bao giờ cảm thấy là mình quên mất bản thân mình hay không? Rằng sau khi mà các bạn có con thì tất cả những cái cuộc sống của các bạn chỉ quay quanh cái việc chăm sóc các bé cũng như là làm mẹ, làm vợ hay không? Nếu mà bạn khẽ gật đầu thì podcast này sẽ dành cho các bạn đó. Chào mừng các bạn đã đến với Mommy Talk, một dự án podcast rất là ý nghĩa được hỗ trợ bởi nhãn hàng chăm sóc toàn diện cho cá nhân và gia đình Bello. Đây là một dự án podcast các mẹ có cơ hội được gặp những mẹ bỉm khác nhau, sinh sống ở những quận khác nhau với những tính cách khác nhau, nhưng mà Phúc tin chắc là các mẹ sẽ tìm được sự đồng điệu trong câu chuyện với các mẹ bỉm. Và Phúc cũng rất là tâm đắc với câu slogan của nhãn hàng Bello khi chạy dự án này. Đó chính là cùng ngồi xuống và mình kể chuyện làm mẹ nhé. Bắt đầu tập đầu tiên cho dự án podcast chính là một tập với chủ đề là làm mẹ, xin đừng quên mình. Và hôm nay thì để có một buổi trò chuyện thật sự là ý nghĩa, Mommy Talk đã mời đến một mẹ bỉm với những cái tính cách đặc biệt và rất là nhiều những năng lượng tích cực. Chị Mika Chu. Dạ, chị ơi, đầu tiên thì chị có thể là giới thiệu một chút về bản thân mình cũng như là thiên thần nhỏ ở nhà chị được không ạ? Được. Cảm ơn Phúc rất nhiều và cảm ơn chương trình vì hôm nay chương trình mời Mika nói về một chủ đề Mika rất thích, đó chính là làm người mẹ. Rồi thì trước khi mình bắt đầu, Mika xin phép giới thiệu một tí về bản thân mình. Mình tên là Mika Chu, mình sinh ra ở Nga mà lớn lên ở Pháp và mình sống ở Việt Nam hơn 10 năm rồi. Và 1 năm trước đây Mika sinh một bé rất là dễ thương tên là bé Vera ở bệnh viện Hạnh Phúc. Tất nhiên bé rất là hạnh phúc. Dạ, thì thật ra mà nói thì em biết chị Mika Chu là thông qua TikTok và thông qua nhãn hàng Bello ngày hôm nay. Nhưng mà em rất là bất ngờ là bởi vì chị nói tiếng Việt rất là lưu loát luôn. Như vậy thì em có một cái câu hỏi nhỏ là cơ duyên nào mà khiến mà chị quyết định là mình sẽ là sinh sống và làm việc tại Việt Nam, và bí quyết nhỏ khiến mà chị có thể là học tiếng Việt một cách trôi chảy như vậy chị? Trời ơi, Mika chỉ hy vọng một ngày nào đó Mika sẽ nói tiếng Việt nhanh như gió như Phúc. Để trả lời câu hỏi của Phúc là 10 năm trước đây Mika đến Việt Nam để làm internship, một thực tập trong một công ty Việt Nam. Nhưng mà thật ra Mika không thích internship đó. Nhưng mà lúc đó mình cảm thấy mình rất thích nước Việt Nam, nhưng mà mình muốn kết nối thêm về người Việt Nam và với văn hóa Việt Nam. Cho nên tất nhiên mình đi học tiếng Việt tại một trường rất là nổi tiếng, đó là trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn. Và sau đây mình bắt đầu quay TikTok, quay nhiều chương trình về văn hóa, ẩm thực, du lịch. Cho nên nói chung là mình bắt đầu rất yêu thích cuộc sống ở Việt Nam, văn hóa Việt Nam, người Việt Nam, đồ ăn Việt Nam. Cho nên tất nhiên mình tiếp tục sống ở đây và mình hy vọng mình sẽ có thêm cơ hội chia sẻ về những trải nghiệm của mình ở Việt Nam. Em cảm ơn sự chia sẻ của chị rất là nhiều nha. Và em cũng xin lỗi chị là do cái công việc của em là làm host livestream. Rất là nhanh. Cho nên là thật ra là em cũng khá là áp lực trong cái chương trình này em được làm host. Nhưng mà bản thân của em em rất là áp lực. Nhưng mà đợt này thì khi vào thì em cảm thấy là nóng lên là bởi vì là chị nghe tiếng Việt rất là giỏi luôn. Đó, làm cho em có nhiều cái động lực nói chuyện với chị nhiều hơn. Và em cũng có một cái câu hỏi nhỏ một chút xíu với chị là thường thì chị sống ở Việt Nam thì môi trường xung quanh nó sẽ rất là nhiều người Việt.
thì thường là khi mà chị sinh bé Vera ra thì hàng ngày thì chị sẽ tương tác với bé, nói chuyện, trò chuyện hay ru bé ngủ á, bằng tiếng nào là nhiều nhất vậy chị? Cảm ơn em Phúc. Đây là một câu hỏi rất là phổ biến, nói chung người nào cũng hỏi chị Mika, là bởi vì Mika sinh ra ở Nga cho nên tiếng mẹ đẻ của mình là tiếng Nga. Đấy, tiếng Nga ấy, có nhẹ không? Bé cũng đang nói tiếng Nga. Nói được. Cho nên mình nói tiếng Nga này và tiếng Pháp nữa. Cho nên hàng ngày mình chia sẻ một phần sẽ là bằng tiếng Nga, một phần bằng tiếng Pháp. Nhưng mà thật ra bố của baby là người Mỹ, cho nên bố nói một tiếng khác nữa, đó là tiếng Anh. Cho nên mỗi ngày bé nghe tiếng Nga, tiếng Pháp, tiếng Anh và tất nhiên tiếng Việt. Nhưng mà tiếng Việt thì Mika chưa dám nói tiếng Việt với bé, bởi vì sợ quá nhiều. Quá nhiều. Dạ, rồi em cũng sẽ cảm ơn sự chia sẻ của chị luôn. Và chị có thể là trước khi mà vào trong cái chủ đề chính của ngày hôm nay thì chị có thể chia sẻ một chút về cái cơ duyên khiến mà chị bé Mika ra đời không? Và sự trải nghiệm của chị khi mà hành trình bắt đầu làm mẹ được không chị? Ý là Phúc đang hỏi về thời gian mình có bầu phải không? Bé cũng rất là vui bởi vì mình nói về một chủ đề bé cũng thích. Thật ra Mika có tất cả thời gian mình có bầu là mình ở Việt Nam, cho nên mình đi kiểm tra sức khỏe tại các bệnh viện Việt Nam thì mình thấy hành trình của mình đối với Mika, hành trình làm mẹ bầu rất là dễ, mình rất là may mắn. Bởi vì trước khi có bầu, có con thì mình tập thể dục rất là nhiều. Cho nên tất nhiên khi mình bắt đầu có bầu thì mình không bị đau, không bị gì cả. Nhưng vấn đề chính là mình tăng lên 17 kg. Thì điều này rất là bất ngờ cho mẹ bỉm sữa. Ôi, mọi người có nhớ không? Baby nhớ mẹ. Không sao. Bởi vì Mika tăng lên 17 kg, cho nên điều này mình cảm thấy mọi người có muốn thấy bé không? Chắc là baby muốn lên camera. Ok, đi qua mẹ. Đi qua mẹ. Để thành viên nhỏ ở đây, thành viên về ra chào mọi người đi. Ok, chưa biết, mọi người thông cảm. Rồi thì Mika nói là bởi vì mình tăng lên 17 kg thì điều này là Mika rất là bất ngờ, bởi vì chưa bao giờ mình tăng lên nhiều vậy. Cảm ơn Phúc. Nhưng mà mình cảm muốn nói là khi mình có bầu thì mình cảm thấy rất là vui, nhưng có một điều là Mika hơi bất ngờ hay là ngạc nhiên là ở Việt Nam mình kiểm tra sức khỏe quá nhiều. Mình làm siêu âm, mỗi lần đi bệnh viện thì bác sĩ muốn làm siêu âm. Còn ở Pháp mình làm siêu âm có thể là 1 lần 3-4 tháng. Cho nên nói chung đối với Mika thích ở nhà, không thích đi bệnh viện nhiều mọi người ơi. Cho nên khi mình có bầu mình rất là vui, nhưng mà không thích đi kiểm tra sức khỏe vì sợ mọi người. Thật ra thì em cũng sẽ chia sẻ với chị Mika một chút á. Em thấy hầu như là những cái mẹ bỉm ở Việt Nam, tâm lý của họ thì họ rất là quan tâm tới cái vấn đề về sức khỏe. Và cái việc mà kiểm tra sức khỏe nó cũng sẽ rất là nhiều, và em nghĩ là nó khá là nhiều, làm cho cái nhiều khi là mình cũng bị áp lực về vấn đề đó, đúng không chị? Ngoài ra thì em biết được là bé Vera là bé đầu tiên, chị sanh bé đầu tiên. Như vậy thì chị có thể chia sẻ một chút xíu với em là lúc đầu thường là khi mà chị chưa có em bé thì chị sẽ mường tượng cái câu chuyện làm mẹ nó sẽ khác, nhưng mà khi có em bé rồi thì cái câu chuyện làm mẹ nó sẽ khác. Chị có thể chia sẻ một chút xíu là cái việc mà có em bé trong thực tế với cái tưởng tượng trong đầu khi mà chị chưa có em bé nó có khác nhau gì không chị? Phúc hỏi một câu hỏi rất là có ý nghĩa, bởi vì mình nghĩ là đây là một câu hỏi mình nên hỏi tất cả người mẹ, và tất cả người mẹ nên suy nghĩ về điều này. Bởi vì vấn đề xã hội của chúng ta khi mình có em bé, mình nghĩ là ok, thì mình có công việc, mình có em bé, mình có gia đình, em bé của mình sẽ là một thành viên nữa là xong. Nhưng mà thật ra khi mình sinh em bé, cả thế giới của mình nó upside down, là cả cuộc đời, tất cả điều mình làm hàng ngày thì nó khác. Bởi vì khi mình có rất nhiều tự do, và mình không nghĩ mình có nhiều tự do bởi vì đó là bình thường. Nhưng mà khi có em bé mình phải suy nghĩ rất nhiều lần. Ví dụ hôm nay
mình thức dậy để quay chương trình thì mình phải sắp xếp thời gian để nuôi bé, thay đổi đổ bé đi chơi cho bé vui, để mình ngủ ngon. Còn trước đây nếu mình đi quay chương trình, ok, mình quay đi, mình mặc đồ mình quay đi, không suy nghĩ nhiều. Thì khi mình sinh em bé có rất nhiều hoạt động hàng ngày thì mình phải đổi lại. Dạ, có thể là mình phải là dành thời gian, Dành nhiều thời gian thời cho bé gian. nhiều hơn. Dạ. Dạ, thì thật ra mà nói thì em cũng hiểu được cái cảm xúc của các mẹ bỉm khi mà lần đầu làm mẹ á chị. Nhưng mà chị cũng thường là chị ở Việt Nam hiện tại thì khi mà trong quá trình mà chị chuẩn bị sinh em bé thì chị có sự giúp đỡ của ông bà hoặc là những người thân trong gia đình hay không? Tại vì thường á là em thấy các mẹ bây giờ thì sẽ có sự giúp đỡ, hỗ trợ của người thân trong nhà á chị. Thật ra mình sống ở đây một mình với chồng, cho nên gia đình của chồng sống ở Mỹ và gia đình của mình cả ở Pháp, cho nên mình không có nhiều sự giúp đỡ của gia đình và mình cũng không có cô bà mẫu. Mika là cô bảo mẫu, là mẹ bỉm sữa cô bảo mẫu, cho nên mình làm tất cả, mình chăm sóc em bé, không có ai giúp mình, nhưng đấy là sự lựa chọn của Mika. Và bây giờ thì hai chị em mình sẽ bắt đầu về cái chủ đề chính mà hồi nãy trước khi quay em cũng sẽ chia sẻ với chị á, là mẹ nhưng mà không quên mình. Nhưng mà trước khi em đặt cái câu hỏi cho chị á, thì em vẫn muốn chia sẻ với các mẹ bỉm câu chuyện của podcast Mommy Talk ở đây. Tụi em đặt ra những cái chủ đề chủ yếu là để tạo ra động lực tích cực cho các mẹ bỉm khi xem, và hy vọng là cái hành trình làm mẹ nó sẽ có thật là nhiều kỷ niệm. Còn bây giờ thì em sẽ đặt câu hỏi cho chị nha. Thì có bao giờ là trong quá trình mà khi sinh bé Vera ra, chị thấy là cái việc chị làm mẹ chị quên đi mất việc là chăm sóc bản thân mình hay không? Và chị dành quá là nhiều thời gian cho bé để quên cái cách mà chị có thể chăm sóc bản thân mình một cách thật sự là kỹ và chu đáo không chị? Thật ra mình mới nhớ là khi mới sinh bé mình thiếu ngủ rất là nhiều, và khi mình thiếu ngủ thì tất nhiên mình không có nhiều năng lượng, và lúc đó mình thấy là mình thiếu ngủ, thiếu năng lượng, thiếu motivation để chăm sóc con và chăm sóc bản thân mình. Và các tháng đầu tiên là thật ra là khó nhất, theo kinh nghiệm của mình, các tháng đầu tiên là khó nhất, bởi vì mình chưa hiểu rõ mình đang làm người mẹ, và mình không biết phải chăm sóc con như thế nào. Con khóc mình không biết cần gì, bởi vì đây là con đầu tiên, đây là trải nghiệm đầu tiên. Cho nên mình cũng đồng ý với Phúc, mình rất là dễ quên bản thân mình, bởi vì mình tập trung về con, mình lo lắng về con, mình chỉ muốn con vui. Cho nên khi điều này xảy ra thì mình cũng khóc nhiều, cảm thấy hơi buồn. Nhưng mọi người biết gì không, mình nghĩ là cuộc đời bắt đầu với mẹ, cho nên một người phụ nữ trong gia đình là giống như là cái sun cho trời, và mẹ nên luôn luôn phải tìm thời gian để chăm sóc bản thân mình, dù là ít mấy phút thôi, nhưng mà khi mẹ có năng lượng thì tất cả thành viên trong gia đình là vui. Cho nên đấy là một sự lựa chọn hàng ngày, không phải là một trách nhiệm, nhưng mà sự lựa chọn. Và khi mình biết mình chọn làm người mẹ, mình chọn làm người vợ, và cả gia đình tất cả bạn bè sẽ thấy đấy là một phụ nữ có sự năng lượng mà mình phải chọn nha. Thì thật ra mà nói thì thông qua câu chuyện của chị thì em cũng thấy là có được những cái năng lượng khác biệt, những năng lượng tích cực từ chị luôn. Và em rất là hy vọng những cái mẹ bỉm đang bị mất cân đối, mất cân bằng giữa việc chăm sóc bản thân và chăm sóc gia đình, mình hãy dừng lại một tí, mình phải có thời gian một chút để yêu thương bản thân mình nhiều hơn, đúng không chị? Và em cũng rất là muốn chị chia sẻ thêm một chút là những cái khoảnh khắc, những cái cảm xúc và cái hành trình mà chị chăm sóc bé, có những cái điều gì vui và có những cái điều gì tích cực. Và đồng thời em muốn là biết được là cái cách mà chị chăm sóc bản thân hàng ngày, dành cái quỹ thời gian để chăm sóc bản thân hàng ngày kết hợp với việc chăm sóc bé như thế nào là khoa học chị? Wow, Phúc hỏi rất nhiều câu hỏi rất là thú vị, mình sẽ cố gắng trả lời hết. Mà mình muốn nói là vấn đề của các phụ nữ mình là mình không dám hỏi người khác giúp mình, bởi vì mình là phụ nữ, mình nghĩ là mình có thể làm hết sức,
Nhưng mà mình nghĩ là mình luôn luôn nên nói, hỏi người đó, bạn bè, chồng, gia đình mình để giúp mình. Khi mình hỏi, làm ơn, không phải làm ơn nhưng mà bạn ơi giúp mình, thì mình sẽ cảm thấy mình kết nối với người khác, dù là bạn bè, chồng, bà nội, bà ngoại. Mình phải luôn luôn hỏi người khác giúp mình. Khi mình làm như vậy thì người ta thấy người khác sẽ luôn luôn trả lời là ok, mình sẽ giúp bạn. Chưa bao giờ mình thấy một mẹ bỉm sữa một mình mà người ta không giúp cô ấy. Cho nên mình nghĩ là để có một cuộc sống hàng ngày vui, mình nên hỏi tất cả thành viên trong gia đình giúp mẹ. Giúp mẹ có thêm thời gian cho bản thân mình, giúp mẹ lau nhà, nấu cơm, vân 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 vân. Và khi mình làm như vậy không phải là một người mẹ dành thời gian riêng cho mình, nhưng mà tất cả mọi người biết ok, tất cả mọi người phải giúp mẹ làm công việc này, bởi vì làm người mẹ là một công việc. Là một công việc người ta không trả phí, không trả tiền, nhưng mà mình làm hàng ngày, phải không mọi người? Hàng ngày, không có ngày lễ, ngày nào mình cũng làm người mẹ. Bởi vì ví dụ chồng, một người bố về nhà có thể ăn cơm, không phải là giống như người mẹ có thể nghỉ ngơi, nhưng mà người mẹ phải ok, ăn cơm xong, ok, rửa bát, lau nhà, chăm sóc con, luôn luôn làm việc. Cho nên mình phải hỏi người khác giúp mình để recharge batteries. Và khi mình làm như vậy thì cuộc sống hàng ngày sẽ dễ hơn. Còn phần thứ hai, phục hồi là cuộc sống hàng ngày, thì đối với Mika cố gắng thức dậy một chút xíu sớm hơn bé, có thể 10-15 phút, để có thời gian thiền, để có thời gian để làm một chút như vậy là tiếng Việt là gì? Tập thể dục một chút, tập thể dục nhẹ nhẹ, để mình tập trung trong cơ thể của mình. Và sau đó bé thức dậy thì mình cảm thấy ok, vậy thức dậy mình có năng lượng, bởi vì mình đã có thời gian đó chăm sóc bản thân mình. Thật ra thì thông qua cái thông điệp của chị Mika thì em nhìn nhận được thấy bản thân em trong đó luôn. Bởi vì sao? Đôi khi là trong công việc, kể cả cái việc chăm sóc gia đình hay là làm mẹ cũng vậy, mình cứ ôm đồm việc vào mình hoài. Sau khi mà mình làm quá tải, thì khi mình làm quá tải thì nhiều khi mình sinh ra những cái vấn đề mình khó chịu, mình mệt mỏi. Thì tại sao mà mình không chia việc đó cho nhiều người? Cùng một cái việc chăm sóc bé, nhưng mà mình sẽ chia cho bố nè, chia cho những người thân trong gia đình, mỗi người làm một chút, thì em thấy cái công việc đó, cái quỹ thời gian nó sẽ chia nhỏ ra, và mình sẽ có thời gian để làm những cái việc khác cho bản thân mình nhiều hơn. Thật ra thì em thấy cái việc đó cũng sẽ là sự lựa chọn của mình thôi. Nhưng mà nhiều mẹ bỉm ở Việt Nam lại đôi khi là vì quá có cái thói quen là các mẹ ôm đồm việc vào mình. Và đôi khi là chị biết không, cái tâm lý mà sợ nhiều khi em bé của mình, con của mình gặp phải vấn đề gì, không có ngại cái việc đưa cho người khác chăm sóc một tí, cái mình cứ ôm việc vào mình. Thì đây cũng là một cái tuyết để cho các mẹ cũng giãn thời gian ra và giúp cho các mẹ thoải mái hơn. Và tốt nhất, nghe theo lời chị Mika nha, thì buổi sáng mình phải dành một chút thời gian để mình tập thể dục nhẹ nhàng, đi bộ, hít thở hoặc là tập thiền, đúng không chị? Em cũng rất là thích cái cách của chị Mika là lựa chọn sắp xếp công việc hàng ngày nha. Nó rất là hay và có những cái tư duy rất là khác biệt luôn á chị. Có một cái điều này em nghĩ là văn hóa Việt Nam của mình nhiều hơn, nhưng mà trong cái chương trình podcast này em cũng muốn chia sẻ với chị luôn. Chị có bao giờ mà trong cái hành trình làm mẹ của chị nghe ý kiến của nhiều người hay không? Tại thật ra lý do vì sao em hỏi câu hỏi này, ở Việt Nam mình nhiều cái nó mắc cười lắm chị. Khi mà chuẩn bị làm mẹ đã bị stress rồi, mà nhiều khi mình còn không biết mình phải làm mẹ bắt đầu ở đâu, nhưng mà mình nghe ý kiến của quá nhiều người. Ý kiến gì? Ý kiến về phương pháp sanh em bé, ý kiến về cái cách chăm sóc khi mà em bé ra đời, rồi thêm cái ý kiến là con phải là buổi sáng là phải uống nước này, buổi chiều là phải ăn cái chế độ dinh dưỡng như thế thì nó mới hợp lý. Thì bản thân của chị trong quá trình mà chị hành trình làm mẹ, chị có bị quá nhiều ý kiến từ xung quanh không chị? Quá nhiều Phúc ơi. Thật ra khi Phúc hỏi câu hỏi này, mình cảm mới nhớ là khi mình có bầu, có một ngày mình đi bệnh viện, và lúc đó ngày đó là bác sĩ nói là ok, ngày này bạn sẽ biết đây có phải là gái hay là trai. Thì mình tới rất là vui, mình ngồi người khác nhưng mà mình không quan tâm, anh ơi cho mình biết đây là gái hay là trai. Và người đó không biết em, lần đầu tiên gặp Mika, thì anh đó nói là không, tôi không sẽ nói cho cô. Ồ sao vậy, đây là luật.
Thì lúc đó mình mới biết ở Việt Nam có một luật là bác sĩ không nên nói cho người mẹ đây là gái hay là trai. Mà mình không biết, mình cả không biết. Cho nên đấy là lần đầu tiên mình gặp những suy nghĩ ở Việt Nam nó rất khác với nước của mình. Và lúc đó mình cả nhớ là mình rất là... Mọi người biết gì không? Phụ nữ có bầu dễ bị khóc, dễ bị stress. Thì mình... Tại sao? Tại sao anh không muốn nói đây là gái hay là trai? Mình cần biết để chuẩn bị. Anh có phải là người chuẩn bị phòng của bé không? Thì nói đi. Không muốn. Trời ơi. Thật ra là em thấy là cái cảm xúc của chị có thể là lúc đó chị thay đổi cái nội tiết tố trong người một chút, tâm lý của chị một chút thôi. Thật ra thì em thấy cái việc này cũng sẽ rất là nhiều mẹ bỉm gặp phải luôn. Đấy, thì lúc đó mình không biết. Cho nên người ta giải thích. Lần sau người ta cũng bảo ok, đấy là bé gái. Nhưng đấy là những sự khác biệt của một văn hóa. Thì đấy là lỗi của mình cả. Nếu mình biết trước đây thì mình không lỗ lăng. Cho nên ý của mình cả là mình phải luôn luôn chuẩn bị. Và khi mình làm người mẹ bảo rất là dễ bị cảm thấy buồn. Thì mình phải luôn luôn là xem những hoa đi làm đẹp, nhẹ nhàng để giữ năng lượng của mình cao, năng lượng tốt. Bởi vì khi mẹ cảm thấy khỏe, vui, con cũng sẽ cảm thấy như vậy. Thì đối với em thì em bênh chị một tí, có nghĩa là em thấy là người biết thì không có tội. Và cái việc lần đầu làm mẹ mình không biết là chuyện bình thường. Và em nghĩ là đó cũng sẽ là những cái nền tảng để cho cái bé thứ hai chị sẽ có nhiều kinh nghiệm hơn nè, làm bầu nó sẽ hay hơn và khoa học hơn. Đó, không, em thấy là cái chuyện đó nó cũng không có phải là vấn đề gì quá lớn, đúng không chị? Và bây giờ thì mình sẽ bước vào một cái phần 2. Đây là một cái phần em sẽ cho chị chơi một cái mini game nho nhỏ thôi, với một cái chủ đề là chọn nhanh chia thật. Thì đợi một tí nữa em sẽ bật mí cho chị mini game trong phần 2 nha. Thì tiếp tục chương trình ngày hôm nay, hai chị em mình sẽ đến với một cái phần 2. Phần này em cho là cái chủ đề là chọn nhanh chia thật. Thật ra thì em sẽ cho chị Mika chơi một cái mini game nho nhỏ, một cái thử thách nho nhỏ cho chị. Như vậy thì mini game này nó sẽ có luật chơi như thế nào? Đơn giản lắm chị, nó rất là đơn giản luôn. Ở đây thì em sẽ có nhiều tình huống khác nhau và em chính là người cung cấp ra những tình huống khác nhau. Nhưng mà chị Mika chỉ có nhiệm vụ là chị suy nghĩ ra cái tình huống đầu tiên chị sẽ lựa chọn. Và lưu ý giúp em nha, chị phải là nói nhanh nha. Suy nghĩ và giải thích vì sao chị lại lựa chọn tình huống đó. Và mỗi tình huống như vậy em sẽ đưa ra nhiều tình huống đối lập với nhau để cho chị lựa chọn, ok không? Nếu mà chị sẵn sàng thì hai chị em mình nhìn vào camera và nói sẵn sàng nha. Sẵn sàng. Sẵn sàng. Rồi, bây giờ thì bắt đầu là em sẽ đọc ra tình huống đầu tiên. Rồi, chị sẽ tự xoay sở tất cả hay nhờ chồng và gia đình giúp đỡ khi mệt nếu có thể? Người chăm sóc trong nhà. Đúng rồi. Tất nhiên người giúp việc. Người giúp việc. Yes. Rồi, chị giải thích vì sao? Không biết gì không, Mika có một bạn rất là thân của Mika và cô ấy có 2 đứa con. Và có một ngày cô ấy nói với Mika phải chọn tất cả hoạt động chỉ Mika biết làm. Ý là lau nhà, người nào cũng biết làm và có thể một người giúp việc sẽ làm tốt hơn Mika. Bởi vì đây không phải là công việc chính. Nhưng chăm sóc con, cho con ăn, cho con bú thì tất nhiên chỉ có mẹ bỉm sữa thôi. Cho nên vì sao mình chọn người giúp việc là bởi vì người giúp việc sẽ làm những hoạt động khác sẽ giúp mình để mình tập trung thêm về con, về mình tập trung thêm về bản thân mình. Và điều này mình thấy là rất là hay ở Việt Nam. Bởi vì ở Việt Nam dễ hơn thuê một người giúp việc. Bởi vì nếu mình so sánh với Pháp, một người giúp việc ở Pháp giá rất là cao. Xíu cao, không phải người nào cũng có thể thuê người giúp việc. Cho nên ở Việt Nam mình rất là may mắn để có cơ hội này. Và câu hỏi thứ hai em muốn đặt ra cho chị trong cái mini game này là chị sẽ quyết định đi làm sớm hay chị ở nhà chăm sóc bé đến khi bé lớn rồi chị mới đi làm lại? Thì đối với Mika, bởi vì công việc của Mika hơi đặc biệt, mình làm theo sự kiện. Thì đối với Mika sẽ đợi một tí, khoảng 1 tháng. Mika đợi 1 tháng và sau đó đi làm tiếp. Nhưng bởi vì Mika chăm sóc con hàng ngày cho nên tất nhiên mình phải chọn một số công việc. Mika hay mang
con theo với Mika hoặc là chồng chăm sóc con. Cho nên nói chung là mình có thể đi làm nếu chồng ở nhà chăm sóc con như vậy. Có nghĩa là công việc của chị hiện tại chị có thể sắp xếp được hoặc là chị có thể đem bé theo được. Cũng giống như là hôm một này, giống như điều hôm rất này. là thú vị ha. Dạ rồi, bây giờ chị sẵn sàng đến câu hỏi thứ 3 chưa? Ok. Rồi, bây giờ em sẽ đưa ra một câu hỏi thứ 3. Câu hỏi này cũng khá là đơn giản nha chị nha. Rồi, chị sẽ quyết định là lựa chọn cái việc là đi spa chăm sóc cơ thể cuối tuần một mình hay là lựa chọn việc dẫn bé đi chơi với gia đình? Khó chọn. Thì chắc là chị sẽ chọn đi spa trước và sau đó đi chơi với gia đình. Thật ra mình không thể chọn mọi người ơi, mình thích làm cái gì thì làm đó, thích đi spa, sau đó đi chơi với gia đình, không cần chọn nha. Làm cả hai được. Đúng. Thật ra là chị giống em rồi đó. Thay vì chúng ta phải lựa chọn đúng không? Cái mẹ thì tại sao chúng ta không làm cả hai việc luôn? Và hai việc đó thật ra nó sắp xếp thời gian hợp lý thì vẫn có thể ok. Trong cuối tuần mình có 2 ngày, thứ Bảy và Chủ nhật, cho nên thứ Bảy đi spa, Chủ nhật đi chơi với gia đình. Et voilà. Đúng rồi, bây giờ em sẽ ngưng lại một chút xíu. Đó, giống như chị Mika thì các mẹ thay vì các mẹ phải lựa chọn thì các mẹ hãy chọn cả hai đi. Và thứ Bảy với Chủ nhật thì thật ra chúng ta có đến 48 tiếng để làm cho hai việc đó. Thì không có lý do gì các mẹ lựa chọn cả hai việc. Đồng ý. Tuyệt vời. Em đồng ý với ý kiến của chị. Và thêm một câu hỏi nữa. Câu hỏi này thì em nghĩ là chị rất là tâm đắc. Tại vì là hồi nãy là chị đã nhắc nhẹ với em rồi. Chị lựa chọn phương pháp sanh em bé không đau hay là có sự can thiệp để giảm đau? Bởi vì Mika đã xem rất nhiều thông tin online, những thông tin về cái việc giảm đau, và Mika nhận ra mình rất là dễ, người phụ nữ rất là dễ sợ đau. Đó là tự nhiên, và mình sợ cái gì mình không biết. Cho nên tất nhiên mình chưa sinh con thì mình sẽ sợ về việc này. Nhưng các bạn biết gì không? Là cái việc đau nó rất là tốt, bởi vì mình biết đang có gì. Cho nên khi mình giảm đau hoặc là dùng cái thuốc không có đau nữa, mình không biết có gì trong cơ thể của mình. Cho nên trả lời câu hỏi của Phúc thì mình có chọn phương pháp tự nhiên là mình hít vào thở ra. Cho nên mình kết nối với cơ thể của mình và mình tự chơi giảm đau. Nói thật rất là đau, mọi người ơi, rất là đau, nhưng vẫn ok. Hiểu không? Là cho nên vậy mình cần nghĩ là khi mình sinh con, đấy là một trải nghiệm rất là thú vị, bởi vì mình biết cơ thể của mình rất là mạnh, tính táo của mình cũng rất là mạnh. Và tiếp theo mình cảm muốn nói là đây là một chia sẻ hơi đặc biệt nha, bởi vì khi mình sinh con, sau khi mình sinh con, mình cảm thấy rất là phê. Trước khi sinh con mình cảm thấy phê, vì sao? Bởi vì khi mình không dùng thuốc thì cơ thể của mình sẽ gửi hormone, thì mình sẽ cảm thấy rất là phê. Nói chung là trước khi sinh mình có một cái video mình trong nước, trong hồ bơi nhỏ. Trong hồ bơi. Trong hồ bơi nhỏ. Và mình có cái video mình lấy quần lót và như vậy. Bởi vì lúc đó mình rất là phê. Cho nên mình cần nhớ là mình cảm thấy phê trước khi sinh con và cảm thấy phê sau khi sinh con. Và đây là cảm giác tuyệt vời nhất và mạnh mẽ nhất, bởi vì mình đã nghe lời của cơ thể của mình. Dù rất là đau, tất nhiên sẽ đau, nhưng các mẹ ơi, là khi mình làm điều này và mình không dùng thuốc sẽ tốt hơn cho mình, tốt hơn cho bé. Cho nên tất nhiên là nếu các bạn có thể được hít vào thở ra được và giữ cái năng lượng đó, nếu sinh tự nhiên thì sẽ cảm thấy wow, đây là ngày tuyệt vời nhất cuộc sống của mình. Và sau đó sẽ cảm thấy rất là phê tự nhiên, không cần đi chơi, không cần uống bia nữa trong cuộc sống này. Mình chỉ biết mình sinh con tự nhiên, mình không dùng thuốc, mình là on top of the world. Sau khi sinh con, mình cảm thấy mình là không phải là mình là queen of the world. Mình cảm thấy rất là tự hào về khả năng của mình. Cho nên các mẹ hãy xem online
phương pháp phù hợp nhất với mẹ mà mẹ sẽ cảm thấy tự hào về bản thân mình. Điều quan trọng nhất là mình cảm thấy tự hào. Và khi mình sinh con, mình phải cảm thấy tự hào bởi vì mình đang lớn lên một con người ở bên trong mình. Đấy là một cái điều rất là bất ngờ, rất là extraordinary, là mình là một người phụ nữ. Mình rất là may mắn bởi vì mình có trải nghiệm, mình được trải nghiệm điều này là được có con ở bên trong mình. Cho nên các mẹ ơi, hãy tự hào về bản thân mình nha. Thì thật ra là em cũng sẽ cảm thấy rất là hay về cái sự chia sẻ của chị. Rõ ràng thì thông qua sự chia sẻ của chị Mika thì mình thấy được là nuôi con là một cái hành trình rất là dài luôn. Và đó thì khi các mẹ là có em bé thì sẽ trải nghiệm qua rất là nhiều cảm xúc, nó sẽ là khác nhau. Tuy nhiên thì thật ra mà nói đi hoặc nói lại thì nuôi con đối với em thì nó cũng sẽ không quá dễ như việc mình ăn kẹo được. Như vậy thì em có một cái câu hỏi cho chị là chị, cái điều mà chị cảm thấy là khó khăn nhất hoặc là chị trải qua cái điều khó khăn nhất khi mà quá trình mà chị sinh bé Vera ra và chị chăm sóc nuôi dưỡng bé Vera cho bé Vera lớn lên là gì chị? Thật ra cái điều Mika không chuẩn bị là Mika chuẩn bị rất là kỹ về chuyện sinh con, về hít vào thở ra trong thời gian mình sinh con. Mà Mika thấy mình không chuẩn bị về việc làm người mẹ. Bởi vì mình trở thành người mẹ, mình không sinh ra người mẹ. Cho nên lần đầu tiên mình làm người mẹ có rất nhiều lần đầu. Ví dụ lần đầu tiên đi vòng vòng với sữa đầy, lần đầu tiên mình đi chơi, lần đầu tiên cho bé bú trong một nơi công cộng. Cho nên có rất là nhiều thứ làm lần đầu. Và mình có thấy là đây là những trải nghiệm rất là riêng tư. Một người phụ nữ phải đi hành trình này và mình sẽ biết ok mình sẽ làm thế này. Nhưng mà điều quan trọng nhất là mình cảm muốn nói mình phải nghe bản thân mình. Nghe bản thân mình trước khi bác sĩ, trước khi chồng, trước khi gia đình, trước khi bạn bè. Nghe bản thân mình. Bởi vì làm người mẹ là một điều rất là instinctive, là giống như là ở bên trong mình. Và khi mình nghe lỗi xã hội, lỗi chồng, gia đình mình không nghe bản thân mình. Thì mình làm người mẹ, đây là trải nghiệm của mình. Mình nên nghe lỗi của con tim. Luôn luôn như vậy. Khi mình nghe mình thì mình luôn luôn làm đúng. Một cái câu mà chị nói em cảm thấy rất là hay là mình phải nghe bản thân mình, mình. nghe trái tim mình. Khi mà mình nghe được đủ cái bản thân mình, trái tim mình thì chị sẽ làm cái việc đó rất là đúng. Yeah, rất là đúng và rất là dễ. Và không bị áp lực. Đúng rồi. Có nghĩa là em cảm nhận được á, thông qua câu chuyện của chị thì mặc dù cái việc chị có em bé nó có rất là nhiều sự khó khăn, tuy nhiên mình sẽ luôn luôn tạo những cái năng lượng tích cực, những cái điều tích cực để biến cái việc đó trở thành một cái điều gì rất là tuyệt vời cho cái hành trình làm mẹ của chị. Như vậy thì em muốn hỏi nè, bây giờ mình chuyển qua một cái chủ đề tích cực đi. Thì cái điều gì mà khiến chị cảm thấy tuyệt vời nhất khi mà chị có em bé? Cái điều tuyệt vời nhất là đối với Mika là Mika rất thích cái chuyện cho bé bú hàng ngày. Bởi vì mình thấy một lần nữa khi mình có cơ hội để có sữa cho bé, đấy là một món quà. Đây là một món quà cho bé và cho mẹ. Và khi mình thích, khi cho bé bú là dễ thì mình cứ tiếp tục, bởi vì mình giúp mình cảm thấy khỏe hơn và để mình có năng lượng tích cực. Bởi vì các mẹ biết gì không, khi mình cho bé bú thì mình có cái hormone oxytocin. Và oxytocin là hormone của hạnh phúc. Cho nên khi mình cảm thấy stress, mệt mỏi, nhưng mà mình ngồi, nằm xuống cho bé bú thì mình sẽ cảm thấy vui hơn. Và điều này mình cảm thấy đây là cái magic khi làm người mẹ. Cái năng lượng, để có năng lượng tích cực. Và tất nhiên cho bé có sức khỏe, ngủ ngon, cảm thấy khỏe, cảm thấy gần gũi với mẹ, tất nhiên. Nhưng mình muốn nói là cái cảm xúc này là body có thể của mình có khả năng cho người khác ăn và uống và lớn lên. Đây là một cái điều rất là magic. Cho nên mình muốn nói là các người mẹ đừng quên về các magic powers của mình. Tiếng Việt là gì không biết, là Năng lượng, sức mạnh của mình. Và khi mình quên về bản thân mình hay nhỏ, mình có rất nhiều sức mạnh. Mình có thể tạo ra một người, mình có thể cho một người ăn uống. Và mình có rất nhiều
powers, năng năng lượng. làm được cái việc đó. Không, cái việc đó tự mình vấn đề là có khi mình chỉ quên và mình cần nghỉ ngơi. Khi mình nghỉ ngơi, khi mình nhớ điều này, mình sẽ làm người mẹ rất là slay. Rất là slay luôn nha. Quá là vui luôn á. Tại vì thật ra là bản thân của em thì cũng chưa có gia đình, tuy nhiên em làm trong ngành hàng mẹ và bé được hơn 5 năm rồi chị. Em cũng trải qua là câu chuyện của rất là nhiều mẹ bỉm rồi. Tuy nhiên thì mặc dù là chị Mika là người nước ngoài, nhưng mà chị đã sinh sống ở Việt Nam lâu rồi, chị cũng thấm nhuần một số những cái văn hóa tại Việt Nam. Và thông qua cái buổi podcast này thì em hy vọng những cái mẹ bỉm đang sinh sống ở Việt Nam, đang là mẹ, em gọi là mẹ người Việt đi, sẽ có được những cái sự giao thoa và những cái kinh nghiệm để có được những cái năng lượng đôi nó mới một chút, nó tích cực một chút luôn. Và em cũng rất là hy vọng là thông qua cái dự án podcast này thì các mẹ bỉm sẽ yêu thương mình nhiều hơn nè, tìm được những cái câu chuyện đồng cảm thông qua câu chuyện của chị Mika cũng như là câu chuyện của những mẹ bỉm khác nữa. Và chúng ta sẽ vững tin, có một cái trái tim, có một cái năng lượng để giúp cho hành trình làm mẹ nó vui hơn, nó tích cực hơn, đúng không chị? Và bây giờ thì mình sẽ đến với một cái phần cuối. Phần này mình sẽ không kể chuyện, mình không chia sẻ nữa, mà em muốn là chị Mika cùng với em sẽ cung cấp những cái bí kíp, những cái tuyết nho nhỏ để giúp cho cái việc chăm sóc bé hàng ngày cũng như là chăm sóc bản thân hàng ngày nó vui hơn, sắp xếp thời gian nó hợp lý hơn. Ok không chị? Ok. Ở cái phần cuối cùng này thì chúng ta sẽ được lắng nghe những cái sự chia sẻ của chị Mika, là một mẹ bỉm rất là tích cực và nhiều cá tính. Không chỉ là chúng ta lắng nghe câu chuyện chị Mika đã sanh bé Vera, chăm sóc bé Vera như thế nào, mà chị Mika sẽ chia sẻ cái bí quyết, cái tip để các mẹ có thể sắp xếp một cách khoa học và có nhiều cái năng lượng để cái việc hành trình nuôi con nó được dài hơn, nó vui hơn, và để cho các mẹ có thật sự nhiều những cái kỷ niệm đẹp cho gia đình của mình và cũng như là cho bản thân của mình. Như vậy thì câu hỏi đầu tiên trong phần này em muốn là hỏi chị là trong những ngày đầu làm mẹ, lần đầu tiên làm mẹ thì chắc chắn chị sẽ có rất là nhiều những cái sự khó khăn, nhưng mà chị đã vượt qua được cái giai đoạn đầu bù tóc rối, thường các mẹ Việt Nam hay gọi là như vậy, như thế nào? Thật ra mọi người biết gì không, khi mình sống ở nơi khác thì mình không có gia đình của mình ở bên cạnh, cho nên mình phải xin người khác giúp mình. Thì đối với Mika muốn tập trung về vấn đề chăm sóc con, nhưng Mika vẫn muốn sống trong một nhà sạch sẽ, cho nên Mika hãy mời một cô giúp việc trong nhà của mình. Và Mika cũng muốn các bạn làm theo ý của Mika, và các mẹ bỉm sữa không nên cố gắng làm hết sức. No. Bởi vì biết gì không, khi mình làm hết sức, khi mình chăm sóc con, nấu ăn, chăm sóc nhà, chăm sóc chồng, vân vân, đi làm việc nữa, mình không có năng lượng nữa. Và khi mình không có năng lượng, mình bị ép, mình bị stress, mình không thích, mình tự chối, mình cảm thấy không khỏe, không đẹp, không xinh. Và đây là một đường mà mình không nên đi. Bởi Mika đã đi đường này, cho nên Mika nói là mình luôn luôn nên xin người khác giúp mình. Và khi mình hỏi người khác giúp mình, không chỉ người ta sẽ làm một công việc rất là tốt, nhưng mà các bạn cũng giúp xã hội của mình. Các bạn cũng giúp người khác có công việc, và cũng giúp bản thân mình để có thêm năng lượng chăm sóc gia đình, chăm sóc con. Và điều này mình có thấy rất là hay ở Việt Nam. Trong văn hóa Việt Nam, mình có thể thuê cô bảo mẫu, mình có thể thuê một người giúp việc, là tùy bạn. Điều quan trọng nhất là mẹ phải làm theo quyết định của mình. Không phải của quyết định bác sĩ, chồng, người yêu. No. Quyết định của you. Mẹ là trung tâm. Mẹ phải suy nghĩ trước về mình, sau đó về gia đình, về con. Và khi mình suy nghĩ như vậy thì mình biết là ok, mình là người phụ nữ. Làm người phụ nữ là thế nào? Không phải giống như người đàn ông mình phải làm nhiều thứ. No. Phụ nữ là mình có năng lượng ở bên trong. Và mình phải luôn luôn giữ cái năng lượng nữ tính của mình phải giữ nó, bởi vì nó rất là quý. Không nên làm hết sức, khi làm hết sức giống như người đàn ông, và mình không phải là người đàn ông. Xin lỗi Phúc, nhớ nha. Thật ra là từ đầu tới giờ thì thông qua những cái câu chuyện của chị Mika thì em học được rất là nhiều điều, và em thấy được những cái bí quyết của chị để giúp cho chị cân bằng được cuộc sống của chị.
Như là đầu tiên là chị sẽ không bao giờ ôm việc vào mình, chị sẽ chia việc và nhờ sự giúp đỡ của nhiều người. Cái thứ hai là chị luôn giữ cho mình một cái trái tim, một cái năng lượng là cái việc làm mẹ là do mình muốn, do ý muốn của mình, và mình phải yêu cái việc đó. Mình yêu cái việc có em bé từ trong lòng mình, thì khi đó mình sẽ có được những cái năng lượng nó vui hơn, nó tươi, nó tích cực hơn. Như vậy thì thông qua cái câu chuyện mà nãy giờ chị chia sẻ, chị có muốn gửi một cái thông điệp gì cho các mẹ bỉm, đặc biệt là những cái mẹ bỉm mới bắt đầu chuẩn bị sanh em bé lần đầu tiên, những mẹ bỉm nào mà đã sanh em bé rồi nhưng mà đang mất cân bằng giữa cái việc chăm sóc bản thân và chăm sóc gia đình, chị có thể chia sẻ và gửi những cái thông điệp đó cho các mẹ bỉm được không chị? Được. Thì bây giờ Phúc nói mình cả mới nhớ là các tuần đầu tiên khi làm người mẹ, mình cả cũng nhớ mình gọi dịch vụ tại nhà của mình, dịch vụ của một mỹ spa, để có một người đến nhà mình và làm cái chuyện spa, chăm sóc tóc, chăm sóc da và chăm sóc phần bụng của mình. Và điều này thật sự giúp mình cả cảm thấy khỏe hơn, đẹp hơn, relax hơn. Cho nên một lần nữa, ở Việt Nam mình rất là may mắn bởi vì có nhiều dịch vụ như vậy. Một người phụ nữ sẽ đến nhà mình và cũng làm massage ngực để có thêm sữa, cũng làm spa cho con. Cho nên các mẹ bỉm mới hãy chăm sóc bản thân mình, và khi mình chăm sóc bản thân mình sẽ rất yêu thích cuộc sống mình, yêu thích con trong tất cả thế giới của mình. Còn cho các mẹ bỉm sữa, cho các người mẹ đã làm người mẹ rồi, mình có một cái tip và mình mới khám phá nha. Bởi vì Phúc bị gì không là khi mình với con, nói chuyện với con không hiểu mình nói gì, nhưng con hiểu cái cảm giác chính xác, cảm giác của mình, cái năng lượng của mình. Vì vậy mỗi lần con bắt đầu nhõng nhẽo, vấn đề là con không biết con không biết là nó quan trọng như thế nào. Giống như là mẹ không cho con bú, con sẽ khóc. Mẹ không cho con đồ chơi, con sẽ khóc. Mà con không biết nó mục đích như thế nào. Cho nên ý là mình nên cho con suy nghĩ khác, đổi suy nghĩ của mình. Khi con buồn, bắt đầu khóc, hãy chơi đi, hãy vui nha. Cỡ lên, mình luôn luôn cười, luôn luôn vui. Là con không thích cái này, ok, không sao, không sao hết. Và như vậy, con sẽ làm theo ý của mình. Mình không áp lực con. Không bao giờ nên áp lực con, không nên nói, con ơi, bây giờ mình phải đi trễ rồi. Mẹ cần nấu ăn. Không, con không hiểu điều này. Nếu mẹ nói, con ơi, mẹ có một cái món quà rất là nhỏ, rất là thú vị cho con, rất là nhẹ nhàng, thì con sẽ đi theo mẹ. Cho nên ý là một người phụ nữ, một người mẹ nên nhớ để giữ năng lượng của mình, không nên giữ sự mạnh mẽ, nhưng mà giữ cái sự giống như tai chi. Không phải giống như tập gym. No. Tai chi không phải tập gym. Nhớ nha, rất là quan trọng. Thật ra thì em thấy chị nói cũng khá là hay, và đặc biệt là hiện tại bây giờ thì các mẹ cũng có thể chăm sóc bản thân bằng nhiều dịch vụ khác nhau. Và như câu chuyện hồi nãy chị chia sẻ thì bản thân của em là hôm nào gọi nha, em có rất là nhiều dịch vụ quen chăm sóc về mẹ bỉm rất là tốt luôn. Và có thể Phúc sẽ tặng cho chị vài gói chăm sóc tận nhà tuyệt vời luôn. Thì qua câu chuyện đó thì mình thấy được là thật ra mà nói khó thì không khó, nói dễ cũng không dễ. Quan trọng là mình nghĩ cái việc đó dễ thì nó sẽ là dễ. Và đồng thời nếu mà các chị cảm thấy khó quá, sẽ có những cái dịch vụ hỗ trợ giúp cho chị cảm thấy việc đó nó dễ dàng hơn. Và em cũng có một cái câu này, nếu mà chị nha, bản thân chị thôi nha, có một cái siêu năng lực, chị biết siêu năng lực không? Một cái năng lực siêu nhiên, đúng rồi, thì chị sẽ làm cái điều gì đầu tiên cho bé nhà chị? Siêu năng lực nha. Nhưng mà thật ra nếu có siêu năng lượng thì đó sẽ là mình đã nốt rồi. Nhưng mà không, mình nốt rồi, mọi người đợi một chút. Siêu năng lượng sẽ là du hành trong thời gian. Du hành trong thời gian. Trong thời gian, bởi vì Phúc biết gì không, là cái thời gian mình làm người mẹ, khi mình mới sinh con thì mình thấy thời gian rất là dài. Mình mệt mỏi, mình vẫn có belly, mình cảm thấy mệt mỏi, không có thời gian đi tắm, cảm thấy khó khăn. Nhưng sau mấy tuần mình cảm thấy, ôi, con đang lớn lên. Con không phải nhỏ như vậy nữa. Mà bây giờ con của mình cả 1 tuổi rồi. Và
Ừ. Tưởng như là mình muốn Dạ. về trong tuổi dần đó để trải nghiệm những ngày đầu tiên một lần nữa. Có nghĩa là thông qua câu chuyện của chị thì em Ừ. cảm thấy là chị rất là yêu công việc làm mẹ và Yeah. chị xúc động với cái việc đó. Ừ. Và nếu mà cho chị một cái siêu năng lực, chị sẽ quay trở về thời Yeah. gian ban đầu Yeah. khi chị bắt đầu tập tành chuẩn bị làm mẹ. Yeah. Đó cũng là một cái câu chuyện mà em cảm thấy rất là hay. Và thật sự là em rất là xúc động. Và em cũng nói với chị luôn là vì sao mà một bạn chưa có gia đình như em lại chọn cái ngành mẹ và bé đến 5 năm. Đây là câu chuyện sẵn thì em chia sẻ với chị luôn. Em không hiểu sao á, là em rất là yêu em bé. Em rất là cảm thông cho những cái mẹ bỉm trong cái hành trình làm mẹ. Bởi vì em thấy á, các mẹ bỉm bây giờ á, ngoài cái việc chăm sóc em bé rất là vất vả, các mẹ còn phải lo quán xuyến chuyện kinh tế phụ gia đình nữa, rất là đa năng. Và em muốn làm ngành mẹ và bé là bởi vì em yêu trẻ, em yêu cái mẹ bỉm và em biết hành trình làm mẹ không phải là một cái điều đơn giản. Và em cũng hy vọng là thông qua tập podcast này, những cái ông bố bắt đầu chuẩn bị có em bé, hoặc là những cái ông bố có em bé rồi cũng phải yêu các mẹ và phải có thời gian, cho dù là bố có bận đến cỡ nào cũng phải sắp xếp thời gian để giúp đỡ phụ cho các mẹ, để giúp cho các mẹ có nhiều động lực và vui hơn, và có thời gian chăm sóc cho bản thân mình nhiều hơn. Thật ra thì đối với em là một cái năng lực siêu nhiên thì nó sẽ giúp cho mình là làm cái việc đó nhanh hơn. Nhưng mà năng lực trong câu chuyện này sẽ là ở đâu? Là sự sắp xếp thời gian sao cho khoa học và biết chia việc cho những người thân xung quanh gia đình. Các mẹ hãy biến cái việc mà chăm sóc bé, làm mẹ trở thành một kỷ niệm thật sự là đẹp. Và mình muốn cái việc đó, chứ các mẹ đừng có cảm thấy quá là áp lực. Mình nghĩ nó không áp lực thì nó sẽ là không áp lực. Và cảm ơn các mẹ rất là nhiều. Và chúng ta sẽ bước qua một cái phần cuối cùng. Đợi nha. Mình có thể nói thêm, có được không? Một điều Dạ, có được, nói thêm. được. Mình cảm muốn nói thêm là các mẹ biết gì không, là khi mình làm gì đó nhưng mà mình nghĩ đấy là một trò chơi thì mình sẽ làm vui nhộn, mình sẽ làm vui hơn. Cho nên khi mình làm người mẹ, hãy nghĩ là đấy giống như mình làm bởi vì mình thích mình chơi. Khi mình chơi, cho nên mình chơi, mình chăm sóc con vui, mình chăm sóc con cái kiểu rất là nhẹ nhàng. Không nên đừng làm quá nặng nặng bởi vì mình phải làm cái gì đó. Mình không phải làm cái gì đó, mình chỉ cần hít vào thở ra và enjoy. Cái enjoy lúc đó, bởi vì con của mình sẽ nhỏ như vậy một lần thôi, sau 1, 2, 3 năm sẽ fini. Cho nên hãy nghĩ là đấy là thời gian mình nên tập trung về con, tập trung về gia đình mình, và sau đó không lo lắng công việc vẫn ở đây, công việc sẽ luôn luôn ở đây. Nhưng mà cái thời gian này là rất là quý, và nếu mình từ đầu tư mình hết sức trong thời gian này thì sau đó con của mình sẽ rất là khỏe, chồng của mình sẽ khỏe, mình sẽ cảm thấy vui hơn. Nhưng mà khi mình sinh con, mình phải chọn chăm sóc về gia đình mình trước công việc, trước người khác, trước xã hội, và chăm sóc vui sẽ mình có nói 100% bạn sẽ không regret điều này mà sẽ sống rất là hạnh phúc nha. Dạ, thì em cũng cảm ơn sự chia sẻ rất là hay và rất là vui và nhiều cái năng lượng của chị. Và trước khi mà chúng ta khép lại cái buổi trò chuyện ngày hôm nay thì em sẽ có một cái thẻ bài. Và trong cái thẻ bài này thì nó sẽ có những cái thông điệp tích cực khác nhau. Thì nhiệm vụ của chị Mika sẽ là bóc ra một thẻ bài và đồng thời đọc lên cái thông điệp trong thẻ bài đó. Chị có thể hỗ trợ em làm việc đó được không chị? Ok, được. Dạ rồi. Dạ, chị xin bóc ngẫu nhiên giúp em một cái thẻ bài nha. Đây. Ok. Đó. Rất có ý nghĩa. Ok, Mika đọc nha. Bạn là một phần của toàn thể và vũ trụ, tất cả đều kết nối với nhau. Hiểu không? Dạ. Mika chưa hiểu. Hiểu. Dạ, bây giờ thì chị cho em xin lại cái thẻ, em sẽ đọc lại một lần nữa rõ hơn để cho các mẹ, nhiều khi các mẹ nghe thì các mẹ sẽ thấy nghe rõ được hơn nha. Bạn là một phần của toàn thể và vũ trụ, tất cả đều kết nối với nhau. Thì thật ra thì cái câu nói này nó cũng sẽ là một trong những cái thông điệp mà nãy giờ hai chị em mình cũng chia sẻ.
Có nghĩa là mình sẽ là một phần của vũ trụ và tất cả mọi người thì kết nối với nhau. Cũng như cái câu chuyện á, là cái hành trình làm mẹ của chị cũng như là các mẹ bỉm đang xem cho podcast này không phải là một mình. Hành trình này không phải là một mình. Dạ, nó. Chúng ta sống trong một cái vũ trụ thì vũ trụ sẽ có bao la nhiều người. Thì chúng ta hãy cùng nhau kết nối lại và nhờ sự giúp đỡ của nhiều người để giúp cho các chị có nhiều thời gian yêu thương bản thân nhiều hơn và làm những cái công việc khác nhiều hơn, để hành trình làm mẹ này nó không chỉ có 1 ngày 2 ngày mà nó dài hơn và ý nghĩa hơn nữa. Thì em thấy là đây cũng là một cái câu rất là hay, một cái câu rất là hay và ý nghĩa. Thì cũng gần cuối chương trình rồi, thì chị có muốn chia sẻ lại cô đọng lại một cái điều gì đó, trao gửi lại cho những cái mẹ bỉm trong cái hành trình bắt đầu làm mẹ không chị? Một lần nữa mình cảm ơn Phúc và cảm ơn khán giả và cảm ơn chương trình rất là nhiều. Mình nghĩ là các người mẹ mình cần content như vậy để giúp mình trong cuộc sống hàng ngày. Và trước khi mình chia tay, mình chỉ muốn mời các người mẹ, các mẹ bỉm sữa nghe bản thân mình và làm theo ý kiến của mình. Và khi mình làm theo ý kiến của mình sẽ cảm thấy điều nào cũng sẽ vui hơn và sẽ là một quyết định đúng. Cho nên mình hãy nghe bản thân mình nha. Ra thì em cũng gửi lời cảm ơn đến chị. Cảm ơn những sự chia sẻ của chị, không chỉ là chia sẻ từ lúc này và những sự chia sẻ rất là tích cực của chị từ đầu đến cuối chương trình ngày hôm nay. Và thông qua cái chương trình podcast Mommy Talk này thì tụi em cũng muốn gửi đến thông điệp đến với những mẹ trẻ. Chúng ta là những mẹ trẻ, có thể là các mẹ chuẩn bị sanh em bé, cũng có thể là các mẹ chuẩn bị lập gia đình. Thì chúng ta còn trẻ, chúng ta có nhiều ước mơ, chúng ta có nhiều hoài bão. Cho dù khi mà các mẹ có con đi chăng nữa thì hãy để hành trình có con nó trở nên tích cực và nhiều năng lượng trong một khoảng thời gian dài. Và các mẹ nhớ nha, hãy dành thời gian một chút nào đó để chăm sóc bản thân mình. Và cảm ơn các mẹ đã quan tâm và lắng nghe tập số 0 với chủ đề là làm mẹ đừng quên mình. Cảm ơn chị Mika và hẹn gặp lại các mẹ trong tập tiếp theo nha. Bye. Bye, hẹn gặp lại.